giới hôm nay xin chào các bạn. Tại Việt Nam, khi một chiếc ô tô đã trải qua thời gian dài sử dụng và người chủ muốn thay thế một chiếc xe mới, họ thường thanh lý lại cho những trung tâm ô tô hay rao bán trên các diễn đàn. Và chỉ đến khi những chiếc xe không còn có thể đáp ứng nhu cầu của chủ, nó mới được đưa vào các bãi xe cũ. Cũng như Việt Nam, anh bạn Hàn Quốc có rất nhiều bãi phế liệu trên khắp cả nước của họ. Thế nhưng có thể bạn không tin, tại đất nước này không chỉ những chiếc xe tàn, mà ngay cả những chiếc xe tuổi còn mới vẫn có thể tìm thấy ở các bãi phế liệu. Liệu bạn có biết họ sẽ làm gì với những chiếc xe này không? Hãy cùng Thế giới hôm nay đột nhập vào các bãi rác ô tô của Hàn Quốc để xem họ làm thế nào để vứt bỏ một chiếc xe và xử lý nó tại bãi như thế nào nhé. Đóng tiền để được bỏ xe. Tại Hàn Quốc, bạn đừng nghĩ rằng chiếc xe đã đến ra bãi rác, mà xem thường những chiếc vé phạt vẫn chưa xử lý nhé. Để bán một chiếc xe cũ, điều tiên quyết là xe của bạn còn phải xử lý những khoản tiền về thuế hoặc tiền phạt trước khi tiến hành trao đổi với người mua. Nếu để phát hiện chiếc xe đang bị phạt nguội vẫn chưa xử lý, chiếc xe của bạn chắc chắn không thể được bán đi. Tiếp đó, chiếc xe sẽ được kiểm định xem nó liệu còn có thể trưng dụng những bộ phận khác nữa hay không, và họ sẽ đưa ra một con số cho bạn. Sau khi chuẩn bị tất cả những giấy tờ liên quan cũng như đạt được thỏa thuận về giá cả với người mua, bãi phế liệu sẽ có dịch vụ kéo xe về bãi hoàn toàn miễn phí cho bạn. Thậm chí sau khi rã máy, họ sẽ miễn phí luôn phí hủy xe cho bạn. Mọi thông tin về chiếc xe sẽ được thông báo qua địa chỉ mail của bạn. Đặc biệt, nếu xe của bạn còn trong thời gian bảo hiểm, bạn hoàn toàn có thể thông báo hủy xe đến người tư vấn để nhận được tiền hoàn về. Ngược lại, trong trường hợp chiếc xe đã quá nát, vô dụng theo đúng nghĩa đen, thì chính bản thân bạn phải chi một số tiền không nhỏ để thuê xe kéo về bãi, và phí tiêu hủy xe bạn cũng đóng nốt. Mua xe tốn tiền, hủy xe cũng tốn tiền. Quả thật việc sở hữu xe hơi không phù hợp với những con đỗ nghèo khỉ quanh năm mì tôm như mình. Quá trình xử lý xe. Đột nhập vào một bãi phế liệu tại Hàn, nam YouTuber của kênh Hợp Hí TV đã vô cùng bàng hoàng về độ khủng của nó. Đi dạo một vòng, bên cạnh những chiếc xe cũ đầy vết tích của năm tháng, cũng như dấu sửa chữa chưa kịp phai, thì cặp anh em liên tục tỏ ra thích thú khi bắt gặp những chiếc xe vô cùng mới nằm ở một góc của bãi rác. Những chiếc xe này có bề ngoài vô cùng bóng bẩy, phần da ghế phía trong vẫn còn rất mới, thậm chí nhiều xe vẫn còn cả camera hành trình bên trong. Nó như thể chỉ là một chiếc xe được đổ tạm trong bãi phế liệu, chứ không phải một món hàng sẽ bị tiêu hủy. Cái một bãi xe luôn kìa, đây toàn xe bỏ không á mọi người, toàn thấy xe còn chạy được mà. Một trong những chiếc xe còn khá mới được cả hai để ý, có một chiếc Carnival còn khá mới. Ngồi thử vào trong, trừ một số hư hỏng bên ngoài, thì điện đóm của chiếc xe vẫn đang hoạt động rất tốt. Nhìn vào bảng hiển thị, thông số cho thấy, nhưng vì một số hỏng hóc mà bị đưa vào đây và thay bằng chiếc khác. Theo bạn, nếu ở Việt Nam, liệu bạn có lựa chọn mua xe mới thay vì sửa chữa linh kiện để đi tiếp không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Không chỉ Carnival, hai anh em Hợp Hí còn khám phá một chiếc Audi A6 nằm ở một góc bên lề đường. Nam YouTuber đã chia sẻ rất thẳng thắn. Nếu xe này mà được tặng thì anh chàng nhận ngay và luôn. Vì nào đâu mà xe phế liệu còn đẹp mã hơn chiếc xe của hai người. Xe còn đẹp thế mà bỏ phí thật. Xe này mà người ta bỏ luôn, cho mình còn đi được nhỉ. Đây là con xe của mình mọi người ạ. Con xe của mình chắc còn xấu hơn con Audi Q6 lúc nãy nữa. Sau khi đã dạo một vòng bãi, hãy cùng khám phá người thợ phá hủy những chiếc xe này như thế nào. Đầu tiên, anh thợ này sẽ tháo tất cả những chiếc biển số xuống. Đây là cách nhận biết những chiếc xe đã hết sử dụng hay chưa. Họ còn cẩn thận các đôi tấm biển để không ai có thể tái sử dụng để làm biển số giả. Kế tiếp, họ bắt đầu phân rã từ bộ phận của xe. Họ sẽ bắt đầu với những bộ phận đều tháo rời, như nắp capo, bánh xe, cửa, kính xe, ngay cả ghế ngồi cũng tháo nốt. Những bộ phận này nếu được đánh giá vẫn còn tốt, sẽ được sắp ngay ngắn vào hàng dựa trên phân loại của chúng. Sau màn trấn lột mọi thứ của chiếc xe, nó sẽ được đưa vào khu vực động cơ để tiếp tục. Nhìn dòng nhớt đục đen được giải phóng ra khỏi chiếc xe, mình tự hỏi nó đã bao lâu không được thay nhớt. Kiểu này mà chạy thêm vài chục cây thì có khi nó lại thành kẹo đạt đen mất. Không chỉ nhớt mà những tấm lọc gió của những chiếc xe được phá hủy trong bãi phế liệu có thể chứa cả tấn bụi bên trong. Ngay cả hệ thống nước mát cũng không thể nào sạch được mà lạnh cạn đen. Đa phần khi đến khâu giải phẫu phần động cơ này, tất cả các thiết bị đều được xếp gọn một góc và chuẩn bị tiêu hủy. Bởi sự xuống cấp trầm trọng của nó, dùng những dụng cụ hỗ trợ trong cả quá trình, anh thợ rất nhanh đã khiến chiếc xe chỉ còn khung xương xơ xác. Nhưng đây chưa phải là điểm dừng của nó.
Sau khi đã xếp hàng chờ lượt, chiếc xe được xử lý sẽ bị vùi dập dưới mũi khoan, bị rút toàn bộ những linh kiện, bộ phận còn sót như hệ thống dây điện chẳng hạn. Và sau tất cả, chiếc máy ép thủy lực đã được khởi động để tiến hành nén phần còn lại của xe và được xếp vào bãi rác, chờ đưa đến các cơ sở luyện thép để tiếp tục tái chế. Với một người thợ lành nghề, một ngày số lượng xe mà họ tháo dỡ có khi lên đến hơn chục chiếc. Đây có lẽ là công việc rất thích hợp với những người thích tháo lắp, khám phá. Bởi họ nếu làm có gãy thứ gì, họ cũng không cần phải chịu trách nhiệm gì cả. Nguồn thu khổng lồ. Chỉ thu vào những chiếc xe đã qua sử dụng, vậy nguồn thu nhập của những bãi rác ô tô này sẽ đến từ đâu? Với những chiếc xe vẫn còn khả năng tái sử dụng, nó sẽ được rao bán cho những người có nhu cầu đi lại, nhưng có thu nhập thấp. Nhưng có lẽ đây chưa phải là nguồn thu nhập chính của họ, mà nó nằm ở những chiếc xe tồi tàn kia. Như đã nói ở phần trước, khi tháo dỡ những chiếc xe, những bộ phận ngoại thất của xe nếu còn tốt sẽ được tách riêng và phân loại sẵn. Đây chính là lá bùa tài lộc của họ. Bởi những thứ phế liệu này có thể bán lại ở một mức giá rất hơi, thậm chí là gấp 5-6 lần số vốn ban đầu họ bỏ ra để thu lại chiếc xe. Bạn có biết ở Việt Nam cũng có một ngôi làng về buôn bán phế liệu đồng nát mà phát lên thành một trong những ngôi làng tỷ phú tại nước ta đấy. Tệp khách hàng của những món hàng này thường là những chủ xe cần sản phẩm thay thế, nhưng lại ngại ra gara vì mức giá. Để thu hút người mua, sau khi được phân loại, những món phụ tùng sẽ được đem đi chỉnh sửa, cải tổ lại bề ngoài cho mới, sau đó được dán tem và đem đi đóng gói. Người mua có thể đến các bãi phế liệu để tìm mua, hoặc nó sẽ được đăng bán trên các website của bãi, hoặc các sàn thương mại điện tử để chào giá cho người có nhu cầu. Bạn nghĩ gì về quy trình xử lý xe phế liệu của Hàn Quốc? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Đừng quên follow kênh để theo dõi thêm nhiều video hấp dẫn khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!